Thai kỳ là khoảng thời gian mà thai nhi phát triển trong tử cung người mẹ. Giai đoạn này thường kéo dài khoảng 40 tuần, bắt đầu từ ngày đầu tiên của kỳ kinh nguyệt cuối cùng. 40 tuần này được chia thành 3 giai đoạn, được gọi là tam cá nguyệt. Tam cá nguyệt đầu tiên kéo dài khoảng 13 tuần. Trong 2 tuần đầu tiên không thực sự là mang thai vì cách tính ngày dự sinh. Nhưng thời gian này cơ thể bắt đầu chuẩn bị cho việc mang thai. Vào tuần thứ 2, một quả trứng được phóng thích từ buồng trứng trong một quá trình được gọi là rụng trứng. Vào khoảng cuối tuần thứ 2, em bé được thụ thai trong một quá trình được gọi là thụ thai hoặc thụ tinh. Điều này xảy ra khi một tinh trùng từ cha với trứng từ mẹ trong ống dẫn trứng. Trong quá trình thụ thai, vật chất di truyền từ cha và mẹ kết hợp với nhau để tạo thành một mã di truyền duy nhất quyết định giới tính, màu tóc, màu mắt và hàng trăm đặc điểm khác. Tế bào mới tạo ra này được gọi là hợp tử hay phôi sẽ phát triển thành một cơ thể mới. Hợp tử phân chia để tạo thành một quả cầu rỗng gọi là phôi bào. Các tế bào của phôi nang bắt đầu tự sắp xếp thành hai nhóm. Nhóm bên trong sẽ phát triển thành em bé và nhóm bên ngoài sẽ hình thành các mô để nuôi dưỡng và bảo vệ em bé. Trong tuần thứ 4, phôi nang di chuyển vào tử cung, nơi nó thoát ra khỏi lớp vỏ ngoài. Sau khi được giải phóng khỏi lớp vỏ ngoài, phôi nang có thể tự nhúng vào lớp niêm mạc dày của thành tử cung trong một quá trình gọi là làm tổ. Tuần thứ 5 đến 10 được gọi là thời kỳ phôi thai. Các cơ quan chính bắt đầu phát triển như não, tủy sống và tim. Tim bắt đầu đập trong giai đoạn này. Các cấu trúc được gọi là nhau thai và dây rốn bắt đầu cung cấp hỗ trợ sự sống cho phôi thai. Chúng mang chất dinh dưỡng và oxy từ mẹ đến xương phôi thai. Các cơ bắt đầu phát triển bên dưới lớp da mỏng trong suốt. Vào cuối thời kỳ, phôi thai bắt đầu giống con người hơn. Vào cuối tuần thứ 10, phôi thai bây giờ được gọi là bào thai và dài khoảng 1/4 inch, tính từ đầu đến mông. Trong vài tuần tới, cánh tay và chân dài ra và bắt đầu cử động các ngón tay và ngón chân. Khuôn mặt của thai nhi trở nên hoàn thiện. Vào cuối tam cá nguyệt đầu tiên, thai nhi dài khoảng 3 inch. Cơ thể người mẹ trải qua nhiều thay đổi trong kỳ tam cá nguyệt đầu tiên. Điều này là do mức độ thay đổi cẩu các chất hóa học gọi là hormone tuần hoàn trong cơ thể người mẹ. Dấu hiệu mang thai đầu tiên phổ biến là kỳ kinh nguyệt dừng và có thể có các dấu hiệu như buồn nôn, thường gọi là ống nghén, có thể xảy ra bất cứ lúc nào trong ngày. Cú sưng, thay đổi tâm trạng, táo bón, giảm cân hoặc tăng cân, thèm hoặc không thích một số loại thực phẩm, và cảm thấy mệt mỏi hơn bình thường. Bạn có thể có một vài trong số các triệu chứng trên hoặc không gì cả.